Cảm ơn các khán giả của Vietcetera đã quay trở lại với chương trình Vietnam Innovators ngày hôm nay. Mình là Ruby Nguyễn, là host của chương trình. Và hôm nay Ruby rất là may mắn kéo được một người rất là đặc biệt tới tham dự với chương trình ngày hôm nay. Và xin được giới thiệu với các khán giả của chương trình Lê Thùy Linh, là CEO của Bearpack. Tại sao Ruby nói là mình rất may mắn? Bởi vì là Linh đang có kế hoạch sẽ di cư sang Singapore để tiếp tục công việc kinh doanh của mình. Và chỉ sau ngày hôm nay thôi thì Ruby sẽ không có kế hoạch không có cơ hội để có thể trò chuyện với Linh nữa. Bởi vì ngày mai Linh sẽ làm test và sau đó là Chủ nhật sẽ bay. Trong có thể cái hôm mà chúng ta lên hình chương trình này hay lên sóng chương trình này, Linh đang ở bên Sing và đang ngồi nhớ nhà rồi. Đang ngồi trong khách sạn để làm quarantine. Chào mừng Linh đã tới với chương trình. Cảm ơn Linh dành thời gian. Xin chào Ruby. Xin chào các bạn. Linh có thể chia sẻ thêm một chút về bản thân mình cũng như về Bearpack là gì được không? Mình là Linh và hiện tại thì mình đang lead một cái team ở bên Sing tên là Bearpack. Thì Bearpack là giúp cho các bạn có thể nhận đồ thức ăn online trong hộp đựng nhiều lần. Thì nghe có vẻ hơi khó hiểu một chút, thì Linh sẽ hỏi lại Ruby chút xíu là bình thường ở văn phòng thì mọi người có hay gọi đồ buổi trưa online không? Có, hầu như là ai cũng gọi. Thì không biết là sau khi mình ăn xong thì mình sẽ làm gì bước tiếp theo? Ăn xong làm gì à? Đi đánh răng. Nói thiệt với Linh là mình hiểu câu hỏi của Linh rồi. Đây là một cái điểm đôi khi cảm thấy tội lỗi của rất là nhiều người dân văn phòng. Bởi vì tụi mình cũng hay gọi đồ ăn trưa. Và lần nào mình gọi tới cũng thấy là có rất là nhiều những cái hộp nhựa. Và hộp nhựa đấy thực ra là mình chỉ dùng một lần, sau đó mình ném đi. Thì Bearpack với một cái mission, một cái nguyện vọng là có thể giải quyết được cái vấn đề hộp nhựa dùng một lần trong đồ uống mang đi, hoặc đồ thức ăn mang đi, hay là đồ thức ăn online. Và thay vì bạn nhận hộp đồ ăn online trong hộp đựng thức ăn một lần bằng nhựa hay là styrofoam hay là những cái vật liệu nó không thân thiện với môi trường, thì bây giờ bạn sẽ nhận lại bằng trong cái hộp nhựa dùng một lần, nhiều lần, hộp silicone dùng nhiều lần. Và sau khi bạn sử dụng xong, bạn có thể rửa nhanh qua, hoặc nếu mà bạn vội quá, bạn không kịp rửa thì bạn vẫn có thể trả lại ở trong các cái điểm trong hệ thống của Bearpack. Thì ở Sing thì Bearpack đã có hơn 150 điểm, bao gồm các cái cửa hàng, các chuỗi nhà hàng, và các bạn thể đến để trả và người ta sẽ nhận, người ta rửa và người ta giữ cho đến cái lần order tiếp theo. Tức là mình chỉ việc gọi đồ ăn xong sau đó sẽ có người tới nhận lại, rửa lại và cho mình hộp mới, hay là như thế nào? Bạn ăn xong thì bạn có hai lựa chọn. Lựa chọn đầu tiên là bản thân bạn sẽ đem xuống, dưới văn phòng mình có một cái quán ngay bên cạnh là thuộc hệ thống của Bearpack, thì bạn sẽ đưa lại cho họ. Hoặc là cách thứ hai là bạn chờ khi nào bạn có đủ 5 hộp ở trong tay thì bạn có thể order người tới pick đi cho bạn. Điều này nghe có vẻ rất là tiện lợi. Và như nói với Linh ban nãy đó là dân văn phòng thì thực ra mọi người đều rất là cảm giác là không có thích cái điều mình cứ sử dụng nhựa dùng một lần và hàng ngày như thế. Có thể là từ góc độ của một cá nhân nhìn trong một thời gian ngắn hạn thì nó cũng không phải là một lượng rác thải quá lớn, nhưng nếu mình nhìn tới là cả triệu người ở nhiều triệu người quốc gia này, thậm chí là trên thế giới có cả bao nhiêu tỷ người mà ai cũng làm như thế, thì cái hậu quả hay là cái consequence, tức là cái thứ mà nó để lại nó khá là tiêu cực với môi trường. Thì mình rất là tò mò hỏi Linh là tại sao Linh lại chọn làm lĩnh vực này. Cái lĩnh vực này nó gọi là sustainability đúng không? Thì tại sao Linh lại chọn đi theo con đường này? Bởi con đường này thì chắc là mình nghe nhiều người nói nó cũng rất khó khăn. Thì hãy chia sẻ thêm cho tụi mình hiểu hơn. Nói chung là sẽ có một con đường khá là dài. Trước khi mà Linh làm trong lĩnh vực sustainability thì Linh cũng trải qua khá là nhiều các cái công ty nước ngoài, cũng như công ty nước ngoài với nhiều vị trí khác nhau, từ lĩnh vực sale tới marketing, rồi làm về agency, làm về quảng cáo. Thì tất cả những cái việc mình chọn thì mình cố gắng là mình chọn theo cái mong muốn, yêu thích của mình. Nhưng có một cái điểm rất là mạnh nữa là có đủ tiền để mình sinh sống hay không. Và thì sau rất là nhiều lần thay đổi thì một lần gần đây nhất thì làm cho một cái hãng chuyên về đi xây dựng sân golf. Thì rất là buồn là khi mình đi làm thì thấy rằng là có một đi gọi là side check thì thấy người ta cắt rừng đi để họ làm sân golf. Thì mình thấy nó đi rất là ngược lại với cái giá trị của bản thân. Và từ đấy thì mình đã quyết tâm là mình chỉ làm cho 3 lĩnh vực chính là giáo dục, sức khỏe và môi trường, trong 3 lĩnh vực đấy thôi. Mình sẽ không chọn những cái công ty mà nó không có value đúng như mình mong muốn. Thì sau khi mình nghỉ công ty đấy xong thì mình cũng cố gắng làm nhiều thứ. Một trong thứ là mình thấy là mình gọi đồ thức ăn rất là nhiều. Đúng rồi. Và mình bảo thôi bây giờ phải tìm cách thay đổi cái vật liệu. Bây giờ mình sẽ đổi nhựa thành
hồi đấy cách đây khoảng 2-3 năm thì khá là mới, thì là hộp đựng thức ăn bằng bã mía. Thì mình là một trong những cái người đi tìm hộp thức ăn từ Trung Quốc, từ Thái mang về Việt Nam, xong rồi phân phối cho các cái cửa hàng nhỏ. Thì thấy rằng là cái giá trị sản phẩm nó rất là cao, 2-3 nghìn cho một cái hộp. Mà các bạn, mà phần lớn thì những cái cửa hàng lớn thì họ sẽ có thể làm được, họ có thể mua được, họ bán lại cho tân văn phòng. Nhưng những cái chị mà ngồi ở quán vỉa hè nọ kia thì họ không có khả năng chi trả. Mà người dân Việt Nam là cũng không muốn trả thêm. 2-3 ngàn để trả thêm cho cái hộp, thực ra có thể mình nghĩ là dễ, nhưng mà đối với nhiều người tiêu dùng cũng là một cái khoản mà họ cân nhắc, đúng không? Tuy nhiên một gói xôi đi chẳng hạn nó khoảng 10.000 mà giờ một cái hộp như thế nó 2-3 nghìn rồi thì không ai muốn trả thêm. Người ta không muốn trả thêm, mà chủ quán không muốn trả thêm thì họ quay trở lại cái rẻ nhất, đó chính là hộp xốp, chỉ có 200 đồng thôi. Điều gì khiến cho các hộp bã mía nó lại có cái bã mía nó lại có cái giá cao gấp cả 10 lần, đúng không, so với cái hộp xốp bình thường? Thường thì hộp bã mía thì ở Việt Nam chưa sản xuất được. Mặc dù Việt Nam sản xuất rất là nhiều mía và có rất nhiều bã mía. Thì mình rất là tò mò. cái quy trình tại sao? Cái quy trình mà sản xuất ra cái hộp đấy thì gần như Việt Nam chưa có. Nó cũng có, và giá trị nó rất là lớn. Và cái việc theo Linh tìm hiểu cá nhân thôi thì để thu nhặt từ những cái bã mía chất lượng tốt như thế mình là cũng rất là khó. Thì hiện tại ở châu Á thì Linh biết là có Thái làm khá là tốt, với Malai và đặc biệt là Trung Quốc họ làm rất là tốt. Thì hiện tại những cái hộp bã mía các bạn đang dùng ở Việt Nam vẫn đang phải nhập khẩu từ những nước như vậy. Wow. Thì mình cứ nghĩ là đây là hàng sản xuất được ở Việt Nam. Việt Nam không sản xuất được rất nhiều thứ. Thì mình thấy rằng là bây giờ một cái hộp 2-3 nghìn, ok, nó rất là tốt cho môi trường, sau 45 ngày phân hủy rất là tốt rồi. Mình cảm thấy nó vẫn là một cái sự gọi là một cái giải pháp rất là tạm thời. Mọi người vẫn phải sản xuất nó, phải đi qua nhà máy, vẫn thải rất nhiều chất khí CO2, sau đó người ta sẽ phải ship về Việt Nam, từ Việt Nam sẽ phân phối tiếp nhiều nhánh nhỏ. Thì mình là một trong những người nhánh nhỏ đấy, và mình chỉ dùng được một lần, đúng không? Mình dùng lại vứt đi, mà trong khi cái hộp đấy mình có thể dùng được nhiều lần nữa mà, là dùng 2-3 lần nữa. Thì xong đấy Linh cũng rất là buồn, Linh lại ngồi đi tìm mình bảo phải có cách nào tốt hơn chứ. Thì bump into một cái, mình gặp được một cái ý tưởng rất là hay, một cái concept mới hay là circular economy, là nền kinh tế tuần hoàn. Xong mình bảo cái này hay thế, thế là cũng thức trắng mấy đêm ngồi đọc nghiên cứu. Xong đó thì thấy rằng hóa ra là các nước khác thì người ta đã có một cái dịch vụ này rồi mà mình không nhớ ra. Thì hồi trước Linh ở bên Đức và ở Phần Lan, thì ở đấy cái việc mà bạn nó như là một cái, bạn có thể mượn một cái ly, bạn đặt cọc khoảng 1-2 euro gì đó, bạn cầm cái ly đi, xong bạn đi vòng vòng, bạn có thể mấy hôm sau bạn đem trả lại đúng cái quán đấy. Thì nó rất là bình thường ở trong các nước như vậy. Xong là hay quá. Xong mình tìm hiểu thêm là có một vài công ty khác ở trên thế giới họ cũng đã có cái ý tưởng là thay vì bạn chỉ trả lại được một chỗ, bạn có thể trả rất nhiều chỗ khác nhau. Và vẫn có cái có cái tiền 1-2 euro tiền đặt cọc như vậy. Mà hay là mình thử làm Việt Nam xem được không? Thì lần đầu tiên Linh thử là Linh đã đến một cái, Linh và một người bạn làm một cái party nhỏ khoảng 100-200 người ở trên một cái rooftop. Và sau đó là mỗi lần ai vào thì họ sẽ phải đặt 20.000 để mượn một cái ly đấy. Sau đó Linh thấy là cũng có 100 người thì có hơn 100 người đều phải đưa 20.000 cho mình. Và khi họ đi về, mình đếm lại xem có bao nhiêu cái ly thì mình vẫn có tận 97 cái ly. Nghĩa là chỉ mất có 3 cái. Thì mình thấy là cái này mọi người cũng có vẻ chấp nhận. Vậy thì mình thì lúc đấy mình bắt đầu có một cái ý tưởng là mình sẽ xây dựng một hệ thống mà có thể mượn và trao đổi ly ở trong các điểm trong thành phố. Thì cái startup hồi đấy bên Linh đặt tên là Aya Cup. Linh cũng cố gắng triển khai ở quận 2 Thảo Điền, rồi cũng được một vài bài báo lớn viết về, và cũng được rất là nhiều bên quan tâm tới, như là GrabFood, Highland Cafe, rồi Vincom. Họ cũng cố gắng đưa ra những cái hỗ trợ. Trước khi đi vào cái câu chuyện tiếp tục của Linh này, mình rất là hứng thú nghe toàn bộ câu chuyện của Linh. Mà chắc là ban nãy Linh có nói đến khái niệm rất là hay, mà thực ra gần đây mình cũng tò mò, mình cũng hay tìm hiểu thêm. Tuy nhiên là cũng chưa thức được mấy đêm mà đọc như Linh đâu. Là khái niệm về circular economy, tức là kinh tế tuần hoàn. Thì Linh có thể cho mọi người một cái bài giảng gọi là 101, bài giảng vỡ lòng kinh tế tuần hoàn là gì được không? Thì trước khi nói đến kinh tế tuần hoàn, người ta nói đến kinh tế tính tuyến, nghĩa là một đường thẳng.
Thì kinh tế tính tuyến nghĩa là bạn lấy natural resource, bạn lấy cái tài nguyên thiên nhiên, bạn sản xuất production, sau đó bạn dùng và bạn vứt, là take, make and waste. Thì cái đường kinh tế tính tuyến này thì nó sẽ luôn luôn làm cả cái nền kinh tế này, cả cái industry này, tất cả industry trong cái nền kinh tế này sẽ làm mọi cách để bạn có thể mua nhiều hơn và vứt đi càng nhanh càng tốt, thì để tạo ra giá trị thặng dư thì thế giới mới phát triển được. Thì chúng ta có nhiều những cái như là iPhone này, rồi TV, smartphone nọ kia, thì đấy chính là cái nền kinh tế tính tuyến. Rồi thời trang nhanh đúng không? Rồi thời trang rất nhanh, nhiều những thứ tiêu dùng nhanh, rồi fast food, fast fashion, rất nhiều thứ. Thì mọi người đã nhìn thấy là nền kinh tế tính tuyến nó đưa cho mình nhiều giá trị thặng dư tốt, nhưng tuy nhiên thì nó đã phá hủy rất là nhiều về môi trường, và đặc biệt là climate change, rồi mọi thứ các bạn hiện tại đang nhìn thấy rất là rõ. Và mình nghĩ là những nguồn tài nguyên mà mình lấy từ trong thiên nhiên thì nó cũng không phải là cái tài nguyên nào cũng vô hạn. Dần dần thì nó cũng sẽ, những cái tài nguyên nó sẽ thu hẹp lại về số lượng, và có thể những thế hệ về sau của con em chúng ta sẽ không còn những nguồn tài nguyên đó nữa, đúng không? Thì ngoài việc là mình lấy nó ra xong thì khi mình produce, mình sản xuất và mình dùng xong mình vứt, thì nó sẽ tạo ra khí CO2 và rác thải. Thì hai cái đấy mình đang chưa giải quyết được. Thì cái nền kinh tế tuần hoàn thì nó sẽ dựa vào 3 cái yếu tố chính là một sản phẩm có thể sử dụng được nhiều lần, càng nhiều lần càng tốt, và sau nếu mà dùng xong thì nó vẫn có thể đem trả lại vào trong môi trường. Hình như có một cái nữa nên không nhớ ra. Một ví dụ đi, một ví dụ về một cái sản phẩm mà nó là một cái ví dụ điển hình của kinh tế tuần hoàn là gì? Nghĩa là nền kinh tế tuần hoàn thì nó sẽ nhìn vào cái làm cách nào để mình từ giai đoạn thiết kế cho tới giai đoạn sản xuất và tiêu dùng, tất cả nó gói gọn trong một nó không tạo ra một cái vòng, nó tạo ra một cái vòng tròn, đúng không? Mình nghe tuần hoàn mình cứ tưởng tượng tới giống như máu từ tim mình nó đi xong nó quay trở về tim mà đúng không? Thì nó là cái hệ tuần hoàn của cơ thể mình. Thì ví dụ như là mọi người hay họ lấy một cái analogy, một cái ví dụ khác, ví dụ như là nước chẳng hạn. Nước thì nó sẽ từ trên trời rơi xuống thành đá, từ mây thành mưa, từ mưa thành sông suối bốc hơi lên thành mây. Thì nền kinh tế tuần hoàn nó cũng tương tự như thế, một sản phẩm nó có thể đi vòng đời rất nhiều lần. Thì nền kinh tế tuần hoàn thì nó sẽ tưởng tượng là làm nào mà một thứ mình làm ra mà nó không vứt đi được, hoặc là một cái nó sẽ chia làm hai nhánh, tái sử dụng được rất nhiều lần, đúng không? Nó sẽ chia làm hai nhánh. Một nhánh là thay vì là người sử dụng, người tiêu dùng cuối cùng thì nó sẽ là người sử dụng, thay vì là consumer thì bạn sẽ là user. Và nếu như bạn là consumer thì cái sản phẩm bạn consume xong khi bạn vứt đi thì nó tốt cho môi trường. Thì đấy là hai cái nhánh chính, hai cái định nghĩa, không phải định nghĩa, hai cái hiểu chính. Cảm ơn Linh đã dành cho mình một bài học vỡ lòng về kinh tế tuần hoàn. Quay trở lại với câu chuyện của Linh thì điều gì dẫn tới từ Aya Cup và bây giờ Linh trở thành CEO của Bearpack, và mình hiểu là Bearpack là một công ty có base ở bên Singapore. Thì hồi mà làm ở Việt Nam thì cũng cố gắng rất nhiều thứ, nhưng mà hồi đấy Linh cũng là single founder, solo founder. Solo founder thường gặp nhiều khó khăn và thường hay cảm thấy cô đơn, phải không? Đúng, chính xác. Thì hồi đấy cũng rất là ngây thơ. Cũng hơn cái đấy gần 29-30 tuổi, rất là ngây thơ là mình sẽ làm được. Thì những người làm sustainability cần có sự ngây thơ đấy. Những người làm sustainability mà không có sự ngây thơ đấy chắc là bỏ từ trước khi bắt đầu rồi. Chính xác. Thì chắc là cái calling của mình nó khá là mạnh. Thì hồi đấy thì cứ làm và mình test. Thực ra mình test rất là nhiều cái idea. Đầu tiên là Việt Nam đã sẵn sàng chưa. Khi mình làm với 20 quán ở quận 2 thì mình thấy rằng là phần lớn mọi người report lại là phần lớn là người nước ngoài, họ rất là thích cái ý tưởng này. Người Việt Nam thì họ vẫn còn chần chừ. Ok, fine, mình cố gắng làm tiếp. Điều gì dẫn tới sự chần chừ đó? Có thể là nó quá mới, họ chưa hiểu. Họ phải suy nghĩ là tại sao lại phải trả thêm 50.000 là đắt thế. Hồi đấy mình đặt cọc là 50.000. Cái hộp, cái ly của mình rất là đẹp. Cái ly của mình là khá là fancy. Linh đã từng nhìn thấy là có những người, các bạn là nhìn thấy cái ly đấy rồi chụp lấy, giật về và không cho ai cầm cái ly của họ. Thế mà wow, mình bảo ok, thế thì mình đã chọn được sản phẩm người ta đã thích rồi, về at least là nhìn cho nó đẹp. Nhưng mà
có thể là vì cái idea nó quá mới mà người vẫn chưa áp dụng cho nó. Mình nghĩ cũng có thể là 50.000 giống như ban nãy mình nói câu chuyện 2.000 đồng đối với hộp mía, nó là một cái sự cân nhắc, và 50.000 đối với một người tiêu dùng mua một ly nước chắc họ cũng có sự cân nhắc nhất định. Cộng với lại họ phải nghĩ tới việc bây giờ mình phải mang đi trả lại. Cái sự lười biếng là trong mỗi người chúng ta đều có thể mình đoán là bởi vì lý do đó nên mọi người chưa sẵn sàng cho lắm. Rồi mình cũng muốn làm một cái app, mà cái app đấy mọi người có thể đặt cọc trực tiếp ở trong cái app, thì họ sẽ không phải đưa cái tờ 50.000 qua lại nữa. Và mình có thêm dịch vụ là mình sẽ lấy lại ly, tức là mình đến thu hộ mình sẽ đưa ra rất nhiều dịch vụ. Thì hồi đấy cũng cố gắng mày mò làm app, cũng fail mấy lần. Thì sau một hồi thấy cũng khá là struggling, thì sẽ nói nhanh thêm một đoạn nữa là công ty Piper chuyển tập trung làm cho một event thôi. Hồi đấy thì thắng một cái project với Episode, 11 ngày 15.000 người tham dự, và mình đã giúp họ giảm được 43.000 ly nhựa. Và sau cái event đấy thì cái bãi biển nó rất là sạch, nó không bị chất đống bởi rác thải nữa. Và CEO bên này cũng rất là cảm ơn vì đưa ra được cái solution cho họ. Thì lúc đấy đấy là tháng 12 2019, đúng là kiểu the high peak, thì cố gắng là tháng 2019 thì cố gắng là lấy tất cả thông tin và đi bắt đầu gọi vốn. Thì cũng suýt được gọi vốn được xong thì bị Covid. Và sau đó thì mình cũng như là các bạn làm trong nhóm cũng hơi choáng. Covid ảnh hưởng tới cái lĩnh vực kinh doanh của Linh như thế nào? Ban nãy có vẻ như Linh nói là rất là nhiều khách hàng lớn của Linh là những công ty làm event, đúng không? Đúng rồi. Thì sau đợt event đấy thì hồi mà Linh được cái giải, được cái khách hàng event đấy, thì Linh cũng cố gắng là tập trung vào event trong nước và bên nước ngoài. Thì Linh cũng rất là may mắn là ký một hợp đồng exclusive 5 năm với một công ty event trị giá lên 12 triệu đô. Wow, 12 triệu đô. Thì cũng lúc đấy cũng không hiểu đây thật hay không. Thì sau đó là mình kiểu sắp chuẩn bị sắp được có văn phòng để ngồi rồi, không phải ngồi ở nhà nữa. Chỉ mong là các bạn có chỗ ngồi tử tế. Thì sau đó chuẩn bị đi gọi vốn để có thể fulfill được cái order vậy. Thì các cái angel investor họ khá là thích, thì cũng đang chuẩn bị xuống tiền rồi, đang chuẩn bị term sheet rồi. Thì bị Covid thì tất cả mọi người đều im lặng, không ai nói gì hết. Thì Linh cũng phải nhận nó là ok, maybe wait a bit and see. Thì sau đó Linh cũng hơi bị mất thăng bằng và cũng không biết chuyện gì đang xảy ra. Thì rất là may có một nhóm bạn ở bên Sing cũng đang làm một cái dự án tương tự của IA Cup. Thì họ cũng đang tìm một người mà có thể lead được cái team bên Sing tốt hơn. Thì họ reach out tới mình cũng khoảng tháng 8, tháng 10 năm ngoái. Thì sau đó the rest is history. Thế là hai bên gọi là cưới nhau. Chưa kịp cưới nhau. Và cô dâu sẽ sang bên Singapore. Thì bây giờ hãy chia sẻ thêm một chút về Bear Pack. Ở đây mình thấy có cái ly này là sản phẩm của Bear Pack này. Thì maybe Linh có thể chia sẻ thêm về những cái sản phẩm này được các người dùng ở bên thị trường bên Sing họ đón nhận như thế nào. Và Linh có nhìn thấy là tương lai thì nó sẽ là một cái sản phẩm mà Linh sẽ bring back về Việt Nam hay không? Thì bên Sing thì các bạn cũng làm việc khá là tốt. Thì bên họ có 2 cái hộp, một cái là cái ly mình có thể dùng, và sau đó là cái hộp đựng thức ăn. Thì bên họ có bên Sing là một cái hub của châu Á. Thì bên Sing có cả GrabFood, Deliveroo, Foodpanda. Thì Bearpack đã làm việc cùng với các cái hãng đấy rồi. Thì khi Linh vào thì Linh chỉ giúp cho cái operation của họ làm tốt hơn thôi. Thì cái thời điểm Linh vào thì họ đã có sẵn hộp và có ly. Thì thấy Linh cũng cố gắng nói chuyện hơn với user. Thì user rất thích những cái hộp này. Tự nhiên là cái hộp mà bằng silicone mình phải gập lại như thế này. Thì sau khi họ ăn xong họ đi trả lại, thì khi mà nó rất là dẹp, rất là dễ dùng, họ chỉ nhét vào trong túi mà không bị cồng kềnh. Họ đến các cái quán ngay dưới tòa nhà của họ trả. Cái ly sắt này thì mọi người cũng rất là thích. Tuy nhiên thì ở châu Á cái gì cũng phải to, siêu bự, thì cái ly này hơi bé. Hiện tại Linh thấy là mọi người dân ở bên Sing họ rất là có cái awareness rất là tốt. Họ bắt đầu hiểu dần rằng là recycling là tái chế thì nó không bằng là bạn có thể reuse và reduce trước. Ở Việt Nam thì mình phải educate lại ngay từ ban đầu, rất là khó.
Bên Sinh thì mọi thứ nó dễ hơn về mặt ý thức của người dân, rồi ở bên Sinh thì mọi người cũng cái gọi là cái fraud rate thì nó cũng sẽ thấp hơn, có payment system bên Sinh cũng tốt hơn. 100% người dân Sinh là có credit card rồi. Việt Nam chỉ đang có khoảng, không nhớ là 10% hay sao đấy, dưới 10%. Thì thấy rằng là khi mà mình đã thử làm cái app ở Việt Nam thì thấy là mãi hoài không ra, thì phải kết nối rất là nhiều payment system lại với nhau. Và bên Sinh thì có một cái Stripe thôi là xong, nó rất là dễ. Thì hộp tốt, mọi người cũng thấy mọi người rất là thích cái hộp này. Các chủ quán họ rất thích cái hộp này. Cái hộp này nếu mà mình giả sử mình muốn mua phở mua phở thì mình có được không? Thực ra bên Sinh có một quán, có một chuỗi nhà hàng bán phở, họ đang dùng cái này của mình. Thế hả? Chuỗi 6 nhà hàng. Cái này rất là thú vị, bởi vì là mình có thể expand, tức là mở rộng nó ra. Mà nó cũng rất là nhỏ gọn ha. Những cái sản phẩm như này Linh nghĩ là có sản xuất ở Việt Nam không? Chưa, cũng khá là khó, chắc phải đưa công nghệ và đưa dây chuyền cái silicon, sản xuất silicon Việt Nam đơn giản thì có thể có rồi, nhưng mà về khuôn mẫu rồi về thiết kế thì có thể chưa có. Vậy thì cho Ruby hỏi tò mò một chút với Linh, sau một thời gian nếu mà cái hoạt động của Bearpack đã là leading trong thị trường ở bên Sinh rồi, thì kế hoạch tiếp theo của Bearpack là gì? Linh cũng như là các bạn bên Sinh thì đang coi Sinh như là một cái gateway, một cái gateway giữa châu Á và trên cả thế giới. Sinh là một đất nước mọi thứ nó đã khá là hoàn hảo và mọi thứ đã có sẵn thế rồi, thì mình cứ thế mình làm và làm hoàn hảo cái thị trường bên Sinh. Tuy nhiên thì cũng rất là may mắn là các bạn, phần lớn các bạn trong đội đều là người Pháp, thì các bạn ấy đã launch Bearpack ở bên Pháp, Paris, thì sẽ tập trung vào thị trường châu Âu. Cũng cố gắng sẽ có thể quay về thị trường châu Á nếu như sau khi thị trường châu Âu đã có thể khẳng định được vị trí ở bên thị trường châu Âu. Có một lần mình nói chuyện với Linh và Linh có nói đến cái mô hình dành cho người dùng của cái này rất là thú vị, đó là mô hình subscription, tức là trả phí hàng tháng. Linh có thể chia sẻ thêm về mô hình này được không? Thì hiện tại người sử dụng member của Bearpack thì đang trả một cái phí là 2.99 đô trong mỗi tháng và 17.99 đô trong mỗi năm. Bạn có thể sử dụng code Linh123 để giảm 50%. Ok, nhưng mà nào Sinh hãy nghe. Thì bên mình cũng, cái business model này thì bên mình cũng đang cố gắng cân bằng giữa cái expansion của hệ thống cũng như là vẫn có được MRR, monthly recurring revenue, là doanh số lặp đi lặp lại hàng tháng. Đúng rồi. Thì nếu như mà mình trả tiền của chủ quán thì cái khả năng họ chấp nhận sử dụng sản phẩm của mình và hệ thống của mình nó rất là thấp. Thế nên là mình đã bảo ok, mình sẽ thử người sử dụng trước và thấy rằng người sử dụng sẵn sàng trả. Tức là trong trường hợp này người sử dụng sẵn sàng trả. Mình khá là bất ngờ vì khi mà nói với trong các gia đình, ở trong mọi người trong gia đình mình hiểu chứ, ủa tại sao người ta phải trả tiền con. Xong rồi cũng có nhiều investor ở Việt Nam là tại sao lại người tiêu dùng phải trả tiền, người ta sẵn sàng trả tiền rồi. Thì mình bảo là mọi người không hiểu, người ta sẵn sàng trả tiền. Bây giờ Bearpack ở bên Sinh có bao nhiêu subscribers? Bên mình có khoảng 2.500 member, đang tăng lên cũng khá là tốt. Thế Linh có phỏng vấn những người user đấy và hỏi họ lý do tại sao họ sẵn sàng trả tiền không? Mình nghĩ là với đưa câu hỏi này ra cho người dùng Việt Nam chắc là sẽ chỉ có một nhóm nhỏ sẵn sàng trả cho việc này. Nhưng mà thực ra nếu mà là Ruby sẵn sàng trả. Bởi vì mình nghĩ là cái cảm giác tội lỗi của mình mỗi khi mình sử dụng đồ nhựa nó có giá cao hơn rất là nhiều. Thì mình nghĩ vẫn có một nhóm người dùng Việt Nam sẵn sàng trả. Mình thì mình tò mò là không biết là người dùng bên Sinh họ nói như thế nào. Anniversary là Linh đi 3 nước, là Linh nói chuyện với user 3 nước thì ai cũng sẽ nói là mình cảm thấy rất là tội lỗi khi nhìn thấy một đống nhựa trong nhà. Thì mình sẵn sàng bỏ tiền ra để sử dụng dịch vụ này. Và Bearpack là gần như công ty lớn nhất trên thế giới hiện tại trong cái mảng niche này, là có làm việc với 3 hãng delivery lớn nhất là Deliveroo, Foodpanda và GrabFood. Và gần như bên mình là một công ty duy nhất hiện tại có thể đáp ứng được cái nhu cầu là zero waste food delivery. Nghĩa là bạn nhận đồ ăn mà không có rác thải. Điều gì khiến cho 3 cái hãng delivery đấy họ yêu thích hoặc là họ mong muốn làm cái công việc hợp tác này cùng với lại Bearpack?
mình vào thì họ đã ở đấy rồi. Thì theo mình được, nếu mà mình nghĩ mình hiểu không sai thì trong thời gian Covid 19 ở bên Sinh thì chính phủ Sinh họ cũng cố gắng là nhắc nhở mọi người là dùng ít đồ nhựa thôi. Và họ cũng cố gắng, họ cũng có một vài bài báo kêu rằng là đi tìm giải pháp cho cái việc sử dụng hộp nhựa một lần. Thì Foodpanda approach đến với Bepac đầu tiên. Tức là họ bị áp lực từ chính phủ và từ truyền thông. Mình nghĩ là từ truyền thông nhiều hơn. Truyền thông. Thường họ đến với Bepac. Bepac cũng cố gắng là reach out tới họ, nhưng mà hồi trước Covid thì không ai trả lời. Thì đến lúc Covid thì mọi người mới trả lời. I see. Thì có thể là ở bên Sinh thì người tiêu dùng họ cũng khá là vocal, nghĩa là họ cũng cố gắng là bày tỏ cái suy nghĩ của họ. Họ nói trực tiếp họ report trực tiếp cho các cái hãng đấy là họ không muốn nhận đồ dùng một lần nữa. Và các cái hãng ấy nên tìm giải pháp. Tức là thực sự cái áp lực mà trên cao nhất là áp lực từ người tiêu dùng. Linh nghĩ là từ nhiều hướng. Thì có thể, nhưng mà các bạn chắc mọi người biết là khi mà chủ quán mà nghe supplier, người cung cấp complain chưa bằng một người khách đến thẳng với người chủ quán là tôi không muốn cái này. Thực ra thì nếu như vậy mình nghĩ là nếu mà cái sự awareness của hãy nói tới Việt Nam trước đi đúng không? Của những bạn trẻ Việt Nam, thực ra Ruby nghĩ là và nhìn thấy ngay cả trong đội ngũ ở Vietcetera của tụi mình thôi, tụi mình có các bạn rất là trẻ và mọi người đều rất là ghét dùng đồ nhựa một lần. Tụi mình hay complain với nhau, tức là hay phàn nàn với nhau trong nội bộ. Nhưng mà nếu như người tiêu dùng vocal hơn, tức là bày tỏ những quan điểm đó trực tiếp tới quán ăn hoặc tới nhà cung cấp của mình rằng tôi không muốn dùng cái này nữa, thì đến một thời điểm nào đấy cái áp lực đấy nó đủ lớn để cho người ta phải thay đổi. Thì Ruby nghĩ là nếu người tiêu dùng đủ sự thông minh hoặc là đủ cái tức là không có ngại đưa tiếng nói của mình lên, thì biết đâu đấy ở Việt Nam cũng sẽ thay đổi sớm thôi. Hy vọng là như vậy. Linh có hy vọng đấy từ cách đây 2-3 năm khi làm với Aya Cup. Vì Linh nhìn thấy cái sự thay đổi mà 2-3 năm trước đây, bạn nếu bạn nhớ lại 2-3 năm trước đây thì bạn sẽ thấy là ống hút nhựa nó đầy tất cả mọi nơi. Còn bây giờ bạn thấy ống hút giấy nó sẽ nhiều hơn gần như tất cả mọi nơi. Cái sự chuyển biến ấy nó diễn ra rất là nhanh. Nó movement này nó diễn ra rất nhanh ở Việt Nam. Bởi vì Việt Nam, Linh thấy là các bạn Việt Nam bắt trend rất là tốt, bắt trend và thay đổi rất nhanh so với các nước khác, có thể không nhanh bằng với Việt Nam. Tuy nhiên thì Linh vẫn đang có cảm nhận của riêng mình thôi, là cái awareness của mình vẫn đang ở cái mức độ khá là trên bề mặt, mà mình chưa nhìn xuống hẳn phía bên dưới. Hoặc là nói một cách khác rồi, mình nghĩ là nó chưa thành một cái hệ thống để giải quyết vấn đề. Ví dụ như là nó chưa được đưa xuống. Giải quyết cái ống hút thì nó chỉ là một cái miếng ghép rất nhỏ xíu trong bức tranh rất là lớn, đúng không? Đôi khi Linh đi những cái chương trình pitch khác mà người ta vẫn nói về ống hút nhựa, Linh là vẫn chưa qua được cái giai đoạn ống hút nhựa. Còn rất là nhiều cái item khác mà cần được giải quyết cơ mà. Mà Linh nghĩ đi, bây giờ giả sử ở nhà của Linh hiện tại, Linh muốn phân loại rác thải ra thành nhiều loại rác khác nhau, xong sau đó Linh để rác các loại phân loại đó ở đâu. Thực ra mỗi lần Ruby đổ rác Ruby cảm rất là ngại, bởi vì là mình cũng muốn phân loại ra, và có một số loại có thể tái chế nhưng mà vẫn phải dump, tức là mình phải dồn tất cả vào một chỗ để mình đổ rác. Thực ra hồi trước thì Linh ở một cái villa một villa rất là lớn, thì Linh bắt mọi người là phải chia rồi sao nữa? Tại vì chia xong rồi cái xe rác họ tới họ vẫn đổ tất cả mọi thứ đúng không rồi. Chỗ, đúng không? Nhưng mà khi mà bạn hãy tưởng tượng là có một cái sector gọi là informal picker lady, những cái chị nhặt rác bên ngoài ấy. Khi bạn ra ngoài bạn sẽ để ý là cái chị nhặt rác như thế nào. Thì Linh thấy các bạn như là họ sẽ phải, nếu mà bạn trộn tất cả mọi thứ trong một cái túi của bạn thì họ sẽ phải đi, họ phải nhặt rồi họ phải rửa lại, rất là khổ. Thì bây giờ mình sẽ chia thành 3 cái túi riêng chẳng hạn. Thì khi mà họ tìm được một cái túi mà tất cả đồ nó khá là sạch, đồ nhựa trong đấy đã khá sạch rồi, họ rất là mừng. Họ không phải go through the pen, họ không phải đi qua những cái rác thải có mùi hôi thối nữa. Thì đấy là cái mà Linh hay nói với mọi người trong nhà, là Linh hiểu là tất cả mọi người sẽ bị trùng một chỗ, nhưng mà cái người nhặt rác cuối cùng ấy, khi họ tìm được một cái bịch mà nó toàn đồ nhựa đã sạch rồi thì họ sẽ mừng lắm. Thì cố gắng làm một chút ngay từ bây giờ thì những người như thế họ sẽ đỡ hơn. Để quay trở lại với tham vọng của Bepac, tại vì tức là lần đầu tiên Ruby nghe tới một mô hình mà mình có thể đăng ký sử dụng một cái dịch vụ. Mình không sở hữu những cái sản phẩm này, nhưng mình đăng ký sử dụng dịch vụ đấy, và có người tới tận nơi thu cho mình, rửa cho mình, và mình không phải ném rác đi những cái loại rác dùng một lần nữa. Thì đây là một cái ý tưởng rất là hay. Ruby tò mò tại sao đây là lại chưa có
một cái mô hình tương tự như vậy ở những ở trên thế giới nhỉ? Có thể là vì những cái hộp nhựa, ly nhựa một lần hiện tại một người vứt đi thì cảm thấy nó rất là bé nhỏ, nó chả đáng là cái gì. Gọi trong cái ngành nhựa thì họ gọi là low value waste, thế là những cái rác thải rất là giá trị rất là bé, chả ai muốn thu về để làm gì vì nó không có giá trị trong cái nền kinh tế tính tuyến. Nên là mọi người không muốn giải quyết vấn đề đấy. Thì nhưng mà những cái khi mà mình thải rác ra thì sẽ có rác thải có giá trị lớn và rác thải giá trị rất là nhỏ. Rác thải có giá trị lớn như là hộp sắt, lon sắt chẳng hạn, họ sẽ mang về họ tái chế tiếp. Còn cái nhỏ thì họ vứt đi và không ai quan tâm tới. Thì chính những cái nhỏ vứt đi không quan tâm tới thì nó là hại môi trường nhất. Và những cái đấy thì nó lại được cái số lượng rất là nhiều. Nó rất là nhiều vì nó tưởng tượng ra mỗi một phút chị em mình đang nói với nhau như thế này, ở Việt Nam thôi đã có khoảng 1.200 cái ly nhựa đã được thải ra rồi. Mỗi một phút. Thì nhưng mà không ai quan tâm đến cái lượng cái rác thải giá trị bé như vậy cả. Thì Linh nghĩ đấy chính là lý do tại sao mà không ai muốn giải quyết vấn đề này. Với lại thực ra là Covid nó cũng là một cái thời điểm nó có cái trong cái rủi, nó có cái may. Như Ruby nghĩ là trước đấy nếu mà không phải vì Covid thì những cái hãng food delivery họ cũng không quá quan tâm tới việc này. Nhưng bây giờ bởi vì cái áp lực của Covid khiến cho cái lượng nhu cầu order food online nó tăng lên mạnh như vậy, và chính phủ cũng như là người tiêu dùng bắt đầu tạo ra một cái câu hỏi là tại sao lại có một cái việc mà ngày nào cũng ai cũng ném đi 3 lần một ngày như vậy. Thì bây giờ Ruby hình dung là cái hệ thống này nó có một cái sự kết hợp nhất định. Ví dụ như Linh và Bearpack là một cái công ty tạo ra cái giải pháp là những sản phẩm, và bên delivery là họ là cái nơi mà họ vận chuyển, họ tạo rất nhiều cái sự luân chuyển, và người tiêu dùng nữa thì nó giống như là một cái, nó phải có thời điểm mà tất cả mọi người cùng gặp được với nhau, đúng không? Thì cái giải pháp nó mới có thể chín được. Còn nếu như chỉ một công ty như Bearpack mà cố gắng đến mấy đi nữa thì nếu không có sự support của người dùng, cũng không có sự support của những cái đối tác như là delivery food thì cũng sẽ khó mà có thể tạo ra được một sự thành công. Mình nghĩ Bearpack hiện tại đang phát triển với cái growth nó không quá là thấp, vẫn là 20% mà là mỗi một tháng 20% tăng trưởng tiếp theo. Mình nghĩ nó cũng khá là cao rồi đấy. Thì một con số tăng trưởng mơ ước. Vâng ạ. Mỗi ngày phải push mọi người. Và cái đặc biệt nữa, Linh có rất thích đọc con số data thì thấy rằng là 80-90% cái lượng quay hồi của những sản phẩm này được tái sử dụng lại là 80-90%, một con số rất là cao. Tại sao 10% ở đâu thì Linh nghĩ là phần lớn là mọi người thích thấy hộp đẹp quá, họ giữ lại họ sử dụng tiếp. Thì cũng không sao cả, vì họ càng sử dụng thì cái subscription này, cái đăng ký hàng tháng họ vẫn tiếp tục được trừ tiền, nên là họ cứ dùng cũng được, không sao cả. Đến thời điểm họ mở thẻ tín dụng ra thấy ô 50 đô tôi đi đâu mất rồi, tôi đi mua cái ly này 50 đô. Thì thấy rằng là cái hệ thống nó đang, như Ruby nói, nó đang vận hành một cách rất nhuần nhuyễn. Đương nhiên là nó vẫn còn một cái operation, một vài lỗ hổng thì Linh phải nhảy vào Linh che chở nó. Tuy nhiên thì Linh thấy rằng là trong suốt thời điểm từ lúc Linh làm đến bây giờ, 80-90% cái lượng hộp ly này, giấy này, hộp ly nhựa, hộp ly dùng nhiều lần này đã được quay trở về quán và tiếp tục tái sử dụng tiếp, được sử dụng trong những lần tiếp theo. Mà gần như bên Linh không phải làm quá nhiều operation lắm. Mình nghe thấy mình thấy rất là vui. Thế kế hoạch của Linh sau khi mà Linh qua Sinh vận hành thị trường bên Sinh cách nhuần nhuyễn thì Linh có kế hoạch gì cho thị trường Việt Nam không? Không, thực ra thì thị trường Việt Nam vẫn là một cái vẫn là một cái thị trường mà Linh luôn luôn hướng tới. Tuy nhiên thì thị trường Việt Nam Linh nghĩ với người tiêu dùng cuối cùng thì nó sẽ là một con đường đi khá là dài và có thể là chưa gặp thời điểm. Và khi mà làm trong cái định nghĩa của cái nền kinh tế tuần hoàn này thì sẽ có một cái là open và cái close. Open system là cái hiện tại đang làm bên Sinh, là làm với delivery platform rất là nhiều cửa hàng trong thành phố, và một cái closed system là làm ở trong các trường đại học và ở trong những cái event. Thì tại sao lại là closed system ở bên Việt Nam phù hợp hơn? Thì Linh đã từng làm closed system ở trong những event rồi. Cái tiếp theo là trong các trường đại học thì
có cái lượng học sinh ở trong Việt Nam rất là nhiều. Ví dụ trường đại học Bách Khoa là một cái trường Linh đang làm việc cùng các bạn, thì có 25.000 học sinh. Wow, 25.000 sinh viên. 25.000 sinh viên, xin lỗi, trong một cái khuôn viên trường đại học. Và hàng ngày các bạn phải uống nước và phải ăn hàng ngày. Đôi khi các bạn cũng cố gắng mang đồ đi, nhưng mà phần lớn Linh đã từng nhìn thấy buổi trưa họ ăn rất là nhiều và có rất nhiều rác thải nhựa xung quanh đấy. Linh đã làm việc cùng với School Lab và trường đại học Bách Khoa, đưa cái gọi là know-how, là cái kiến thức của mình hiểu về AEA Cup, để cho các bạn có thể sử dụng ly dùng nhiều lần trong hệ thống khuôn viên trường. Thì và với tất cả những cái kinh nghiệm của Linh có học được từ Bearpack, Linh sẽ đem lại và đem trở lại về với các bạn sinh viên ở Việt Nam. Mình nghĩ là cái khuôn khổ của nhà trường là khuôn khổ rất là thú vị, bởi vì là đúng là một hệ thống close, đúng không? Một hệ thống đóng, và các bạn, mình nghĩ là các bạn sinh viên, các bạn adopt rất là nhanh, các bạn ấy hình thành một cái thói quen mới rất là nhanh, và một khi các bạn hình thành rồi thì nó sẽ ảnh hưởng tới những người khác trong xã hội. Linh thấy là các bạn sinh viên trường đại học Bách Khoa có một cái test rất là nhỏ, là họ lấy 10 cái ly của 100 cái ly AEA Cup của Linh ra, và họ làm cái test ở trong trường, và có tới 40 người trả 30.000 đồng để làm tiền đặt cọc cho ly. Linh thấy mừng quá lúc đấy, chắc là khóc rơi nước mắt là 40%. Đúng không? Nhưng mà ý là 30.000 với các bạn, với chúng mình thì cũng không quá là nhiều, nhưng mà các bạn sinh viên là ăn được 2 bữa, đúng không? Mà họ sẵn sàng bỏ ra 30.000 để đặt cọc. Thì bây giờ mình chỉ cần thay đổi có thể là thay đổi cái tiền cọc chút thấp hơn, hoặc là một cái quy trình nó làm việc tốt hơn, thì cái dự án này sẽ được làm khá là thành công ở trong trường đại học. Cho Ruby hỏi thêm có thể một hoặc hai câu hỏi cuối cùng cho Linh. Thế sản phẩm tiếp theo mà Bearpack sẽ dự định launch là sản phẩm nào? Mình nghĩ là cứ tập trung vào hộp, mà tập trung xử lý rác thải trong đồ take away và đồ, tức là mình online. Vẫn tập trung vào những đồ take away trước. Và có thể bước tiếp theo thì mình muốn đi thêm một cái con đường, một cái thị trường nữa, hoặc một cái mảng nữa là trong các cái siêu thị. Thì bạn thấy trong siêu thị sẽ có cái khay đựng thịt, rồi khay đựng đồ ăn ấy. Thì mình cũng muốn thay bằng cái khay đấy bằng cái khay dùng nhiều lần của Bearpack. Thì mình nghĩ làm việc với những cái siêu thị như thế thì cái sự ảnh hưởng nó sẽ tốt hơn, cái impact nó sẽ cao hơn. Giả sử như Ruby nói với Linh là từ giờ trở đi đến hết cuộc đời của Linh chỉ được làm trong lĩnh vực sustainability thôi, Linh có happy để tiếp tục làm với đó không? Cũng được, không sao. Mãi cho đến ngày nhắm mắt xuôi tay. Đúng rồi. Thì cái này mình đã xác định được trước khi mình biết là làm sustainability sẽ rất là khổ, rất là khó. Và sẽ phải làm một hành trình cả 100 năm, có khi là rất là lâu, đúng không? Nhưng mà sắp tới mình cũng lên sao Hỏa đến nơi rồi mà, đúng không? Thì thay vì Linh thì chắc là cũng không biết lên được sao Hỏa hay không, thì tốt nhất là làm được cái gì đấy cho trái đất đã. Cảm ơn Linh đã dành thời gian cho chương trình Vietnam Innovators, và hôm nay Ruby học được thêm những cái kiến thức mới về kinh tế tuần hoàn, cũng như những cái giải pháp rất là sáng tạo và thú vị để giải quyết những vấn đề trong nền kinh tế. Dù nó chỉ là vấn đề về take away thôi, nhưng mà take away cũng là một cái hoạt động mà tạo ra rác thải vô cùng khủng khiếp. Thì hy vọng là sẽ có rất nhiều những cái giải pháp tương tự như thế này, và hy vọng một ngày nào rất là gần thôi sẽ nhìn thấy những sản phẩm mới, những dịch vụ mới của Bearpack, và sẽ nhìn thấy Linh mở rộng thị trường sang nhiều quốc gia, trong đó có cả Việt Nam. Và mình vẫn tin là thị trường Việt Nam, các bạn trẻ Việt Nam bây giờ có cái awareness tốt, và các bạn ấy sẽ có cái sự ảnh hưởng tốt trong xã hội tới những cái độ tuổi khác hay những lứa tuổi khác. Và mình nghĩ là người Việt Nam, thậm chí là ngày xưa mình học từ rất nhiều năm rồi, cũng đã có được giáo dục về môi trường rồi. Bây giờ cái mà mình cần sẽ là những cái giải pháp mà nó đơn giản và tiết kiệm cho người tiêu dùng. Không, thực ra thì mọi người cứ nghĩ rằng là nền kinh tế tuần hoàn này nó ở đâu đấy rất là xa xôi, nó có vẻ rất là cao siêu, đúng nhưng không? mà thực ra ở Việt Nam mọi người tiết kiệm mà. Bạn hãy tưởng tượng như là một con gà, mình ăn tất cả mọi thứ của nó, từ lòng mề cho đến cổ chân tay, tất cả mọi thứ đều có thể là trở thành một cái món đặc sản. Trong khi ở bên nước ngoài thì những thứ như là chân tay đều bị vứt đi hết, hoặc là người Việt Nam cực kỳ tiết kiệm. Bạn phải đi tưởng tượng là hồi trước Linh làm ở trong cái sân gôn chẳng hạn, thì họ sẽ vứt đi cái máy vài chục nghìn đô, người Việt Nam mang về sửa đi sửa lại, làm rất nhiều lần. Thì đấy, những cái việc như sửa đi sửa lại rất nhiều lần như thế, đấy chính là nền kinh tế tuần hoàn. Thì mình không cần thiết phải đi đâu quá xa, hoặc là phải đi tìm học hỏi đâu quá xa, mà mình có thể quay trở lại về hồi trước thôi, cách đây khoảng 1, 2, 30 năm thôi. Mình có thấy là
các cụ, các mẹ, các Đời bà bố mẹ của mình, mình. được bố mình thôi là đã rất là tiết kiệm rồi. Đúng rồi. Vậy cảm ơn Linh đã dành thời gian cho chương trình. Hy vọng chúng ta sẽ gặp lại một ngày sớm. Yeah. Cảm ơn. Cảm ơn các khán giả của Vietcetera đã lắng nghe chương trình ngày hôm nay về chủ đề Sustainability. Hy vọng chương trình đã truyền được một chút cảm hứng nho nhỏ cho các bạn để chúng ta có những cái thói quen hàng ngày theo lời của Linh là tiết kiệm hơn và sustain hơn, tức là bền vững hơn. Dù đôi khi chỉ là một cái ly cà phê hay là một cái hộp ăn trưa, mỗi người chúng ta làm một chút xíu, chúng ta sẽ tạo ra một cái ảnh hưởng lớn cùng với nhau. Hãy xem bản ghi hình podcast tại YouTube và Facebook của Vietcetera. Đừng quên đăng ký theo dõi các kênh của Vietcetera để không bỏ lỡ những buổi podcast thú vị với những nhà đổi mới. Cảm ơn nhà tài trợ GeoHealth đã đồng hành cùng chúng tôi trong series này. GeoHealth là một trong những nhà đầu tư đổi mới sáng tạo đáng chú ý nhất trong lĩnh vực công nghệ cũng như chăm sóc sức khỏe tại Đông Nam Á. Để biết thêm thông tin, bạn có thể cài đặt ứng dụng GeoHealth trên điện thoại. Ứng dụng hiện đã có mặt trên App Store và Google Play. Hơn thế nữa, bạn cũng có thể tham quan trụ sở phòng khám thông minh của GeoHealth tại M Plaza Sài Gòn để trực tiếp trải nghiệm các dịch vụ cao cấp nơi đây.